Tôi đã cứu một người xinh đẹp như Hoa. Nhưng cô ấy không biết tất cả đều là kế hoạch của tôi. Sau đó, người phụ nữ vì bảo vệ danh tiếng đành phải lấy tôi. Nhưng từ khi cô ấy bước vào cửa nhà tôi, kẻ nghiện rượu như tôi chỉ hành hạ cô ấy hoặc đánh con cái. Cô ấy chưa từng có một ngày hạnh phúc. Cuối cùng, trong tuyệt vọng, cô ấy ôm con bỏ đi. Tôi bị cả làng khinh bỉ và cô lập. Bất lực, tôi đến thành phố làm việc. Không ngờ lại mắc bệnh ung thư tinh hoàn. Dù đã cắt bỏ cả hai bên, biến thành thái giám, cũng không cứu được mạng. Cuối cùng, trong sự hối hận đầy đầu, tôi trút hơi thở cuối tại bệnh viện tư. Không ngờ khi mở mắt lại, tôi đã quay về trước khi mọi chuyện xảy ra. Vợ ơi, cút đi, đừng chạm vào tôi. Giọng của Tống Vãn Thanh tràn đầy đau đớn. Nhìn cô ấy như vậy, Triệu Chính Quốc dừng hành động. Nhìn thấy cô ấy run rẩy không ngừng, đầu óc anh ta nhanh chóng suy nghĩ. Cuối cùng cũng nhớ ra, vợ cầm tiền mượn từ nhà mẹ đẻ, định mua cháo cho con, nhưng lại bị tôi cướp đi để mua rượu uống. Vãn Thanh, em đợi đó, anh đi kiếm đồ ăn cho con gái ngay. Nghe anh nói, Tống Vãn Thanh lập tức trở nên cảnh giác. Tôi cảnh cáo anh, Triệu Chính Quốc, không được bán con gái tôi. Nếu không, tôi sẽ cùng anh đồng quy vu tận. Tôi nguyền rủa nhà họ Triệu tuyệt tử tuyệt tôn. Triệu Chính Quốc sững người tại chỗ, mơ hồ nhớ kiếp trước từng bán con gái để lấy tiền mua rượu. Hồi đó đúng là tôi khốn nạn. Vãn Thanh, em tin anh đi. Anh sẽ không bán con chúng ta đâu. Ngày mai anh sẽ ra thị trấn tìm việc làm. Nói xong, anh xoay người vén tấm rèm đen, nhanh chóng bước ra khỏi cửa, đi về hướng núi sau nhà. Trên đường, còn mang theo một cái lưới. Trên đường, anh còn lấy được một cái lưới và cả một chiếc quần đùi, khiến anh cười tự mãn một chút. Anh đi tới chân núi sau nhà, lấy dây chun từ chiếc quần đùi nhặt được, nhặt một cành cây để làm ná cao su. Kiếp trước, anh thích sinh tồn ngoài tự nhiên. Việc tìm kiếm con mồi đối với anh là chuyện thường. Chỉ trong chốc lát, anh đã bắt được một con chim trĩ. Sau đó, anh dùng dây leo buộc tất cả đồ lại với nhau, treo lên một cành cây, chuẩn bị vác về nhà. Nhưng đột nhiên anh phát hiện đằng sau không còn đồ nữa, làm anh toát mồ hôi lạnh. Chẳng lẽ gặp phải ma? Không đúng, đây là không gian. Ồ, ha ha ha. Khi về nhà, Triệu Chính Quốc mang đồ vào thẳng bếp. Khi trời chưa hoàn toàn tối, anh thành thạo làm thịt con chim trĩ, châm lửa nhóm bếp. Vãn Thanh, ăn cơm thôi, có canh chim trĩ cho em, để bồi bổ sức khỏe. Tống Vãn Thanh bước ra từ trong phòng, nhưng cô không tiến lại gần ngay, vẫn nhìn anh đầy cảnh giác và hận thù. Triệu Chính Quốc thấy ánh mắt đầy đề phòng của cô, dù rất muốn cùng cô ngồi ăn, nhưng biết rằng nếu có anh, cô chắc chắn sẽ không ăn. Vãn Thanh, em ăn đi, trong bếp còn nhiều lắm. Không đủ thì lấy thêm, nhớ khóa cửa kỹ. Anh ra ngoài một chút. Và lần ra ngoài này, anh đi suốt cả đêm. Dựa theo ký ức của kiếp trước, anh đào được cây thạch hộc dại. Trên đường xuống núi, anh vô tình trượt chân và lăn xuống, bất ngờ phát hiện một ổ trái cây hoang. Anh tìm thấy vài con chim non chưa mở mắt. Anh nhanh chóng làm sạch lông và bỏ vào giỏ. Anh không nán lại lâu thêm chút nào. Dưới ánh trăng, anh gánh giỏ đi suốt 60 dặm đường núi, cuối cùng đến được thị trấn. Lúc đó trời đã sáng. Chàng trai, hàng của cậu không tệ đâu. Nếu giá hợp lý, tôi sẽ mua hết. Anh nhận được 12 đồng từ người bán gạo, mang theo món hàng quý đào được hôm qua. Anh đến hiệu thuốc lớn nhất thị trấn. Chàng trai, giá này được không? Triệu Chính Quốc nhìn giá họ đưa ra, lông mày anh hơi nhíu lại. Giá này thấp hơn rất nhiều so với dự tính của anh. Họ nghĩ tôi là dân quê dễ bị lừa à? Thấy họ không thật lòng, anh chuẩn bị lấy lại hàng của mình. Chàng trai, đừng vội thế. Không hài lòng về giá thì ta có thể bán lại mà. Người trẻ đừng nóng nảy như vậy chứ. 60 đồng, giá cuối rồi, không thể cao hơn được nữa. Triệu Chính Quốc biết, món hàng tuy bị anh làm đứt rễ, nhưng giá trị thực tế còn cao hơn nhiều. Nhưng anh cần tiền gấp. Trên đường về, anh mua thêm một số đồ dùng hàng ngày cho gia đình. Sau đó rẽ vào một ngõ, đến gặp một thợ săn già ngoài 70 tuổi. Anh đưa ông ấy một đống đồ ăn, đổi lấy khẩu súng săn quý giá mà ông coi như báu vật. Tống Vãn Thanh thấy anh tay xách nách mang. Triệu Chính vừa vác súng săn về nhà, bỗng bị máu nóng dồn lên đầu. Vừa bước vào cửa đã bị ăn ngay một cái tát. Triệu Chính Quốc vừa mới về nhà, bị cái tát bất ngờ làm cho sững người. Anh còn chưa kịp hỏi có chuyện gì, đã thấy vợ mình nước mắt đong đầy sự tủi thân.
Vợ à, em sao vậy? Anh làm gì sai sao? Em nói anh nghe đi, em còn đang cho con bú. Đừng tự làm mình tức giận nhé. Anh có phải lại đi đến nhà em, đe dọa mẹ em để xin tiền không? Sao anh lại khốn nạn thế chứ? Anh không có. Không có mà anh lấy đâu ra tiền mua sữa bột? Anh tưởng em không biết sữa bột hiếm thế nào à? Đó là tiền anh kiếm được mà. Nói xong, sợ vợ không tin, anh vội thò tay xuống quần. Tống Vãn Thanh thấy vậy càng thêm giận dữ. Lúc này mà anh còn nghĩ tới chuyện đó sao? Anh thật là quá đáng. Vợ à, anh không phải nghĩ chuyện đó đâu. Anh chỉ muốn lấy bảo bối cho em xem thôi, hi hi. Anh lấy ra 5 tờ tiền lớn giấu trong quần. Những tờ tiền đẫm mồ hôi, được anh rút ra từ người. Tống Vãn Thanh thấy mấy tờ tiền bốc mùi mồ hôi, bỗng cảm thấy trời đất quay cuồng. Đây là số tiền mà một gia đình lao động phải tiết kiệm nhiều năm mới có thể dành dụm được. Vậy mà anh chỉ mất một đêm đã kiếm được ngần ấy tiền. Nhớ đừng làm gì phạm phải nguyên tắc đạo đức. Tối qua anh lên núi đào được một ít thạch hộc dại, còn may mắn bắt được một tổ cây hương. Sáng sớm chưa kịp trời sáng, anh đã xuống thị trấn. Còn lại thì các khán giả đại nhân đều biết cả rồi, không cần kể thêm nữa. Nghe anh nhắc tới thạch hộc, ánh mắt Tống Vãn Thanh mới dần lấy lại sự tập trung. Chẳng lẽ thật sự là cô đã hiểu lầm anh? Nhưng làm sao anh lại biết đến thạch hộc được? Dưới ánh mắt dò xét của vợ mình, Triệu Chính Quốc giơ tay phải lên thề, đảm bảo hết lần này đến lần khác, anh thực sự không làm chuyện gì xấu cả. Nếu anh làm, anh không được chết tử tế, trời đánh thánh vật. Triệu Chính Quốc này tuyệt tử tuyệt tôn. Vợ ơi, em gầy quá, ăn thêm đi, không thì làm sao đủ sữa cho con bú. Sữa mẹ dù sao cũng tốt hơn sữa bột. Hơn nữa, sữa bột vừa đắt vừa khó mua. Nói xong, Triệu Chính Quốc đẩy bát canh cá rô phi đậu phụ về phía cô. Món này gọi là canh cá rô phi đậu phụ, uống vào sẽ lợi sữa. Lời anh nói khiến Tống Vãn Thanh hừ lạnh một tiếng. Nhưng tay cầm đũa lại không từ chối nữa. Từ Tốn nhấm nháp chiếc đùi gà rừng. Nếu anh thực sự muốn thay đổi, thì hãy tìm một công việc đi, chỉ cần chịu khó làm việc, mỗi ngày kiếm được vài hào, một tháng cũng có được hơn chục đồng. Nhà mình chi tiêu cũng không nhiều, ngày qua ngày vẫn sống được. Dù không bằng người lao động bình thường, 30 mấy đồng tiền lương mỗi tháng, ở quê cũng đủ sống rồi. Sáng sớm hôm sau, Triệu Chính Quốc đã lên núi từ sớm. Tống Vãn Thanh vừa mặc xong quần áo, thì nhìn thấy người đứng bên ngoài. Chị hai, sao qua sớm vậy, có việc gì à? Lưu Quế Hoa đảo mắt nhìn quanh bếp, cười đầy ẩn ý. Vợ của cậu Tư này, chị nghe đại tẩu nói, hôm qua nhà em ăn thịt đúng không? Ông Tư nhà em phải chăng trúng đầm, rốt cuộc là chúng bao nhiêu mà dám mua thịt ăn vậy? Chúng bao nhiêu tiền, đến mức dám tiêu xài như thế? Nói xong cũng chẳng đợi trả lời, liền bước đến cửa bếp nhìn vào. Lưu Quế Hoa vừa ngó đầu vào, liền thấy một miếng thịt lớn treo trên xà bếp. Ít nhất cũng phải hơn chục cân. Không lẽ cậu Tư đi ăn trộm hoặc cướp à? Làm gì mà có khúc thịt to như vậy? Thế này thì phải tiêu bao nhiêu phiếu thịt? Bao nhiêu tiền đây? Em phải trông chừng chồng em cho kỹ. Lục Ba uống rượu thì là thói xấu, nhưng không bị bắt. Còn nếu ăn trộm hay cướp giật thì bị bắt thật đấy. Đây là vấn đề nguyên tắc mà. Chị hai, chị nói gì thế? Chị dâu, chị cũng biết, chị hai là người thẳng tính. Chị không thích vòng vo. Miệng nhanh hơn não thôi, chị chẳng phải lo cậu Tư làm điều sai trái sao? Vừa nói vừa liếc mắt, nhìn miếng thịt trên xà bếp, nuốt nước bọt. Nếu cậu ấy sai phạm, thì tự công an lo liệu. Chị hai không cần lo chuyện thừa đâu. Nghe thấy câu này, Lưu Quế Hoa còn định nói gì đó, nhưng mắt đảo qua đảo lại. Như vừa nghĩ ra điều gì, những lời sắp nói lại nuốt ngược vào trong. Em cũng đừng giận chị hai. Chị đây chẳng phải cũng lo cho cậu Tư nhà mình sao? Chồng chị với cậu ấy là anh em ruột mà. Tiểu Bảo nhà chị khóc lóc đòi ăn thịt. Khóc đến phát thèm luôn. Em xem có thể cho chị mượn tạm 5 cân thịt không? Để sau chị bảo anh hai em trả tiền lại. 2 năm nay chung sống. Tống Vãn Thanh hiểu rõ trong lòng. Biết chị hai là loại người thế nào. Đồ gì vào nhà chị ấy cũng giống như bánh bao thịt ném cho chó. Đi là không trở lại. Chuyện lớn như thế này em không làm chủ được. Không quyết định được. Chị hai chờ cậu Tư về rồi nói với anh ấy nhé. Nói xong, cô bước tới, khóa cửa bếp lại một tiếng cạch. Lưu Quế Hoa thấy thái độ đó, trong lòng vô cùng bực bội. Con đàn bà này sinh được con gái mà dám giở mặt với tôi sao? Thôi được, chờ cậu Tư về. Em nhớ bảo anh ấy mang thịt qua nhà chị nhé. Khi quay lưng rời đi, trên mặt Lưu Quế Hoa nở một nụ cười kỳ lạ. Tống Vãn Thanh, cô đắc ý cái gì chứ? Chờ cậu Tư rời bàn mặt trượt xuống. Biết tôi đến xin thịt,
Chẳng phải cũng phải ngoan ngoãn đưa 5 cân hay sao? Người lớn lên ở thành phố thì làm sao? Cũng phải nhắm mắt mà gả cho Triệu Chính Quốc. Rồi sinh ra đứa con gái chẳng có giá trị gì. Nói gì mà thần thánh chứ? Bên kia trên núi, nhìn đồng hồ cũng gần trưa. Triệu Chính Quốc dựa vào kỹ năng võ thuật của kiếp trước. Mất khá nhiều công sức mới tìm được cây thực vật hoang dã đó. Nhờ kinh nghiệm từ hôm qua khi trời tối, lần này hành động lại suôn sẻ hơn nhiều. Không hay không biết trời đã tối sẩm. Anh cẩn thận từng chút một. Cuối cùng cũng lấy được toàn bộ cây đó ra ngoài. Dùng tấm vải đã chuẩn bị từ trước để bọc cây thạch hộc lại. Sau đó cất vào không gian, anh bước đi nhanh nhẹn, miệng ngân nga vài câu hát nhỏ, chuẩn bị xuống núi về nhà. Vừa quay người lại thì bắt gặp một con nai hoa mai. Xem ra nó đến để tranh giành cây thạch hộc. Triệu Chính Quốc cười khinh bỉ, đưa súng nhắm thẳng vào con nai hoa mai không xa. Sau khi xử lý con nai, Triệu Chính Quốc cõng về nhà. Tống Vãn Thanh đang nấu ăn nghe thấy tiếng động, liền vội vã chạy ra, nhìn thấy cái giỏ anh đặt xuống. Bên trong toàn là một đống cỏ dại lộn xộn. Rửa tay rồi ăn cơm đi. Vào trong nhà, Triệu Chính Quốc nhìn thấy trên bàn bày đầy món ăn nóng hổi. Mắt anh nóng lên, chỉ muốn quay lại kiếp trước, đập chết chính mình. Vợ này, lát nữa anh sẽ qua nhà trưởng thôn. Mấy ngày nữa sẽ kéo dây điện về nhà mình. Tống Vãn Thanh nghe xong, cơ thể hơi cứng lại. Không nhịn được mà nhắc nhở anh. Có điện rồi, sau này mỗi tháng phải đóng tiền điện đấy. Nói xong, cô lén nhìn anh một cái, sợ anh trách mình nhiều lời. Nổi giận lật bàn ăn. Triệu Chính Quốc nhạy bén nhận ra vợ mình nói câu này. Mang theo sự dè dặt, anh đặt đũa xuống, bước ra cửa, mang cái giỏ vào trong nhà. Vợ ơi, đây là thứ anh đào được hôm nay. Hôm nào lên thị trấn bán ở tiệm thuốc. Thứ này với phẩm chất như thế chắc bán được giá tốt. Tống Vãn Thanh nhìn chằm chằm vào anh, tay cầm cây thạch hộc dài cỡ lòng bàn tay. Thật là anh đào được sao? Vợ à, anh thề, thật sự không trộm không cướp. Đây là thành của anh vất vả cả ngày trong núi mà có. Tống Vãn Thanh thấy vẻ mặt anh nghiêm túc, lúc này mới bán tín bán nghi gật đầu, không nói thêm gì nữa. Được rồi. Vợ ơi, em giữ mai anh lại phải lên núi. Nghe anh nói mai lại lên núi, Tống Vãn Thanh hơi thất thần gật đầu. Cô nghĩ lại chuyện ban ngày, mở miệng nói với anh. Ban ngày chị hai qua đây, muốn mượn 5 cân thịt heo. Triệu Chính Quốc nhận ra cô không vui, rõ ràng là đang khó chịu. Vợ ơi, sau này nhà này do em quyết định. Em không muốn cho mượn thì đừng cho. Hả? Anh không phải bị hôm đó uống rượu hay là uống đến tỉnh ra được lương tâm? Tại sao Triệu Chính Quốc bề ngoài không thay đổi mà cảm giác như biến thành người khác? Em không muốn cho chị hai mượn. Chị ấy nói là mượn, nhưng chắc chắn sẽ không trả lại. Chị ấy đâu phải lần đầu mượn đồ nhà mình không trả. Không muốn cho thì không cho. Ngày mai em liệt kê danh sách những thứ chị ấy đã mượn. Anh sẽ đi đòi lại giúp em. Nhà mình không để chị ấy ăn hiếp đâu. Ăn cơm thôi. Ăn xong cơm, Triệu Chính Quốc mang nửa cân thịt, lặng lẽ ra ngoài trong bóng tối. Lão làng nhìn thấy là Triệu Chính Quốc, mặt đầy vẻ không vui, nhưng khi nhìn thấy miếng thịt trong tay anh, vẻ mặt nheo lại đầy nụ cười. Nhanh chóng dẫn anh vào trong nhà. Chính Quốc, sao muộn thế này lại đến tìm chú có chuyện gì? Chú, tôi muốn ở nhà lắp một cái đèn điện, chú có thể giúp sắp xếp không? Vương Chuyển chú nhìn miếng thịt, cười đến nỗi mắt híp lại thành một khe nhỏ. Chắc chắn rồi, Chính Quốc, em yên tâm đi. Ngày mai tôi sẽ sắp xếp chuyện này cho em. Triệu Chính Quốc nghe vậy, cũng không dừng lâu. Cảm ơn rồi đứng dậy ra về. Về đến nhà, đi vào bếp, thấy vợ anh đang cúi đầu gặm những cái xương còn sót lại từ bữa ăn. Em đang làm gì vậy? Tống Vãn Thanh nghe thấy giọng anh, giật mình, sợ hãi rơi miếng xương rơi xuống đất. Cô vội vàng nói, đừng đánh em không có trộm ăn đâu. Thật sự em không trộm ăn, đây là những thứ anh để lại. Chỉ là thấy tiếc nên ăn. Lúc này, Triệu Chính Quốc cảm thấy như sấm sét đánh vào đầu. Anh về nhà chỉ lo ăn, cũng không hỏi vợ có ăn chưa. Trong tiềm thức, anh nghĩ cô đã ăn rồi. Vợ ơi, trước kia anh thật sự là đồ đáng ghét. Anh không nên đối xử với em như vậy. Anh cam đoan sẽ không như vậy nữa. Em đừng làm khổ bản thân nữa, được không? Tống Vãn Thanh nhìn người đàn ông quỳ trước mặt, cảm thấy ngực mình có chút trùng xuống. Tâm trạng bị đóng kín lâu nay như đang có chút thay đổi. Những uất ức dồn nén 2 năm nay dường như tìm được lối thoát. Nước mắt rơi xuống, từng giọt một. Những nắm đấm nhỏ cứ liên tục rơi xuống lưng Triệu Chính Quốc. Triệu Chính Quốc, anh là tên khốn nạn, thú vật.
Không biết qua bao lâu, nước mắt của vợ anh không còn rơi xuống lưng nữa. Những nắm đấm nhỏ cũng đã thu lại. Triệu Chính Quốc biết vợ mình đã xả hết cảm xúc. Anh mới thả lỏng vòng tay quanh eo nhỏ nhắn của cô, đứng dậy từ mặt đất, nâng mặt vợ lên, hôn cô một cái. Phía bên kia, Lưu Quế Hoa đợi chờ lâu. Đã khuya rồi mà, nhà của lão tứ sao vẫn chưa mang thịt đến cho tôi. Càng nghĩ càng bực mình, quyết định trực tiếp đi đến nhà lão tứ. Khi Lưu Quế Hoa đến nhà lão tứ, thấy cửa không khóa liền bước vào luôn. Vừa đến cửa phòng khách, liền nghe thấy âm thanh kỳ lạ từ trong. Là người từng trải như cô sao không hiểu được bên trong đang làm chuyện đó. Sợ sẽ gặp phải cảnh ngượng ngùng nếu bị bắt gặp. Cô quay người định rời đi, nhưng những âm thanh từ trong phòng khiến cô không thể điều khiển được bước chân, bước vào trong phòng. Cô và chồng đã nửa tháng không làm chuyện đó rồi. Lưu Quế Hoa nhìn mà mất hồn. Cô vội vàng quay người chạy ra ngoài, nhìn chồng đang ngồi trong nhà. Cô bước tới và hôn anh. Lão Triệu, em muốn. Triệu Trấn Trung nhìn vợ mình, trông vội vã và không kiềm chế được. Hai tay cô cuống quýt kéo áo anh. Cô vừa nói vừa gọi Triệu Tứ. Nhanh lên, đến đi. Nghe vợ gọi lão tứ, Triệu Trấn Trung tức giận, đứng dậy, đẩy cô ngã xuống đất. Anh tức giận đứng dậy, đẩy cô ngã xuống đất. Con đàn bà vô liêm sỉ. Anh vừa gọi ai? Nói xong, anh nhặt cây tre dưới đất lên và lập tức vụt cô. Đồ đê tiện, đừng để tôi thấy cô đi riêng đến nhà lão tứ nữa. Ta sẽ đập gãy chân cô. Ngày hôm sau, thôn trưởng Vương Soán Chủ dẫn theo thợ điện và mang theo cày thang. Vừa vào sân, họ thấy vợ của Trịnh Quốc đang ngồi bên bàn trong sân ăn cơm. Trịnh Quốc vẫn chưa ăn xong sao? Triệu Chính Quốc thấy vậy, liền rút ra từ trong túi quần một gói. Mọi người ở cổng trước lớn mỗi người lấy một cây. Thằng nhóc hơ này, giỏi đấy. Đồ này một gói đã 40 xu rồi. Ngửi mùi là biết khác biệt. Đúng là Triệu Chi đấy. Anh thợ điện đứng bên cạnh cười ngây ngô, đeo cây cổng trước vào tai, khoác thang lên vai rồi vòng ra sau nhà. Chị à, thôn trưởng sẽ nối điện cho chúng ta ngay thôi. Tôi lên nối đây. Nhớ mang thịt trong bếp đi cho mẹ vợ tôi nhé. Sau khi anh đi, hàng xóm, Trương Quế Lan đang gặm củ cải sống, ngồi trên tường. Chị em, suốt ngày không ra ngoài. Nghe tin ngoài kia rồi đấy. Nghe nói đêm qua em gái hai đã bị anh hai đánh. Tiếng khóc đã làm mấy nhà nghe thấy. Trương Quế Lan thấy cô không nói gì, bèn nhảy qua tường, kéo ghế ngồi trước chậu giặt của cô. Tôi nói cho chị biết, nghe nói thằng bé lớn nhà anh hai không phải con của anh ấy. Song Văn Thanh vừa nghe thấy vậy, ngừng ngay công việc đang làm, ngẩng đầu nhìn Trương Quế Lan. Con đó là con của anh cả em. Song Văn Thanh nghe xong, toàn thân ngây người, không thể tin nổi. Anh cả hiền lành thật thà lại làm chuyện này. Trương Quế Lan dường như hài lòng với phản ứng của cô. Vỗ vỗ vào vai cô, người vợ thành phố. Vỗ vai cô vợ thành phố. Được rồi, tôi phải về nấu cơm cho ông chủ nhà rồi. Không nói chuyện với chị nữa đâu. Tối hôm đó, Triệu Trấn Quốc về rất muộn. Tống Văn Thanh thấy anh về, vội vàng bê món ăn đang nóng trong nồi và bánh bao trắng ra. Chàng về muộn thế này, trên đường đi đào đá Hoàng Cầm, gặp phải một thứ bất ngờ. Đây là Hoàng Kỳ. Đúng, chính là Hoàng Kỳ. Ngày mai, mình sẽ dẫn em và con đi dạo phố. Nhân tiện, mang mấy thứ này bán cho tiệm thuốc. Vừa nghe nói sẽ dẫn con đi ra ngoài. Tống Văn Thanh liền cứng người. Nhớ lại lần trước cô đã nói, sẽ bán con cái cho gia đình thành phố. Cô trở nên cảnh giác, mặt đầy lo lắng. Con cái còn nhỏ. Chúng ta không đi đâu, chúng tôi không đi nữa. Anh mau rửa tay ăn cơm đi. Triệu Trấn Quốc nhận thấy vợ có điều gì đó không ổn. Anh không nói gì thêm. Hai người đang ăn cơm. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Tứ ca, 526, ra đây đi. Thiếu một người, bọn tôi đợi anh để uống rượu. Rượu chuẩn bị xong rồi đấy.